Linh Nguyên Hoàng đế sẽ là nhân vật chính của chúng ta trong video ngày hôm nay. Ngoài trừ cái bộ giáp thì đi kèm còn có một linh thú cũng rất là đáng chú ý. Mình sẽ cùng với anh em xem thử chất lượng của cái mẫu này như thế nào ha. Bắt đầu với phần hộp thì kích thước cũng khá là to, dày và nặng, mình đoán tầm khoảng 3 kg. Hình ảnh trước hộp thì rất là rõ ràng với nhân vật chính cùng với một linh thú. Có tên được in ở đây, logo của hãng sản xuất. Ở cạnh bên sẽ là những cái hình ảnh giới thiệu, những món vũ khí và phụ kiện đi kèm. Còn khi mà vào bên trong, số lượng runner lần này cũng rất là nhiều, có hơn 60 runner. Sẽ có những cái runner màu vàng được sơn sẵn. Xem qua thì mình thấy chất lượng cũng khá tốt, sáng bóng, có những cái chi tiết màu vàng đồng và màu tối hơn. Cái runner này thì được sơn hai màu khác nhau luôn nè. Những cái chi tiết được làm undergay, cho nên khi mà lắp ráp chúng ta sẽ đỡ lo ghẻ nó bị lộ ra. Cái runner này có chi tiết sơn sẵn. Độ hoàn thiện chỗ này thì mình thấy nó chưa được tốt lắm. Cũng có một vài chỗ sơn hơi bị lem. Cái runner màu tối này chắc chắn là cái phần khung bên trong rồi. Chúng ta sẽ thấy được những cái chi tiết máy móc, nhưng mà mức độ mình thấy nó không có nhiều. Có cái thông tin mà mình biết được là trước khi phát hàng được 1 tháng, hãng đã có một vài chỉnh sửa về cái phần màu sắc. Không rõ là chất lượng nhựa có thay đổi hay không. Nhưng mà qua đó thì chúng ta cũng thấy được là hãng cũng đã quan tâm đến sản phẩm của mình. Có một cái hộp riêng như thế này, sẽ là những cái chi tiết bằng kim loại. Chúng ta sẽ phải tự lắp ráp, chỉ có cái phần chân này là được ráp sẵn thôi. Mình ráp lại để xem thử như thế nào luôn. Ấn tượng của cái bộ khung này đó chính là cân nặng. Cơ bản thôi, nhưng mà khi cầm trên tay thì cảm giác rất là nặng luôn. Lý do là có đến 75% là kim loại, 25% còn lại là hãng sử dụng nhựa BOM. Lắc thử cũng thấy được cái độ cứng cáp rất là tốt. Cái bộ khung này thì anh em cũng nên bẻ trước, cho những cái phần nhựa này nó giãn ra một tí, để khi mà chơi thì nó sẽ thoải mái hơn. Vậy là xong cái phần chuẩn bị rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu lắp ráp để hoàn thành em nó luôn. Với cái số lượng runner khổng lồ này, ban đầu mình cũng hơi quan ngại, sẽ rất là lâu để hoàn thành. Nhưng mà cũng may là nhờ có đánh dấu rõ ràng, chất lượng nhựa ổn để xử lý, chi tiết sắp xếp nó cũng hợp lý và hệ thống undergay, cho nên quá trình lắp ráp cũng khá là thoải mái. Anh em có thể yên tâm. Còn nếu như mà anh em muốn ráp nhanh hơn thì có thể thử cách giống như mình, đó là ghi nhớ cái phần màu sắc. Do là cái bộ màu nó cũng không có quá nhiều, chỉ cần nhớ màu là chúng ta có thể kiếm được runner rất là nhanh. Khi mà ráp thì sẽ có những cái vị trí nhựa BOM nó sẽ rất là cứng. Dễ thấy nhất là khi anh em ráp con rồng. Như trước đây thì mình vẫn sử dụng Vaseline bôi cho cái khớp này. Và trước khi đến với cái hình dạng hoàn chỉnh thì đây là cái bộ khung khi mà gắn thêm vào. Sẽ không có trong hướng dẫn, cho nên cái bước này mình tự xem hình sau đó là lắp ráp theo thôi. Đúng như dự đoán khi mà xem ở cái phần runner, bộ phận thì có thể đầy đủ, nhưng mà chi tiết ở cái bộ khung này thì ở mức cơ bản chấp nhận được thôi. Không có quá nhiều chi tiết cơ khí, nhiều khu vực thì để trống và chỉ đơn giản là một lớp thôi. Màu sắc mình thấy là có màu xám nè, một tí màu vàng và những cái vị trí màu đỏ. Nhìn chung thì chắc chắn không phải là cái điểm mà hãng đầu tư rồi, cho nên cũng không có quá nhiều thứ ở cái phần này. Tiếp theo là hình dạng chính thức của em nó. Đi kèm theo là một linh thú dạng rồng. Với cái cặp này thì mình liên tưởng ngay đến một mẫu của dòng Motonuclear. Nhưng mà tí nữa mình sẽ giới thiệu sau với anh em ha. Về phần nhân vật chính này, chiều cao của em nó là tầm khoảng 25cm và khá là nặng. Tỷ lệ khi mà nhìn vào thì mình thấy cái phần thân được làm nhỏ lại. Hai cái vai thì được làm tách rời ra, cho nên cái phần ở phía trên này giống như là 3 phần tách biệt. Thiết kế có những cái lớp giáp dài che ở phía dưới, thì đây đúng là cái bộ giáp khi mà ra trận rồi. Điểm cộng ở cái mẫu này với mình đó chính là phần màu sắc. Màu chủ đạo là cái màu trắng ngà, màu vàng và một vài chi tiết màu nâu trong suốt. Khi mà phối vào, cái cảm giác mang lại rất là cổ đại. Mình thấy hãng đã đúng khi mà chỉnh sửa cái màu trắng này. Khi mà lắp ráp thì chúng ta có nhiều vị trí có thể lựa chọn để thay đổi.
Màu nào cũng hợp, nhưng mà mình thì chọn cái phiên bản đầu tiên thôi. Ngoài ra thì anh em có thể bổ sung những cái họa tiết hoa văn này. Bình thường thì mình sẽ không dán đâu, nhưng mà chắc là sau video này mình sẽ ngồi tút lại em nó. Nhìn không như thế này thì nó hơi đơn giản ha. Một tí tổng quan là vậy, tiếp theo thì chúng ta sẽ xem kỹ hơn ở từng bộ phận. Ở phần đầu này, giống như là đang đội một cái vương miện màu vàng. Ở giữa sẽ có chi tiết màu nâu. Mắt kép. Dưới cằm thì giống như là một cái chòm râu. Phần mắt này là chi tiết được sơn sẵn chứ không phải là dạng tách màu. Còn đây là góc nhìn ở phía sau. Và cái chốt kết nối với thân. Ở phần thân thì những cái chi tiết xung quanh được làm to hơn bình thường, cho nên như lúc nãy mình có nói, khi mà nhìn vào thì mình thấy cái phần thân này nó hơi nhỏ. Nhìn từ phía trước thì chúng ta sẽ thấy cái giáp cổ này nó nhọn hướng ra phía sau. Phần eo tối màu với chi tiết máy móc lộ ra. Còn đây là ở phía sau lưng. Cái chỗ này sẽ rất là đẹp khi mà cử động. Để gắn thêm phụ kiện, chúng ta sẽ mở cái nắp ở trên lưng. Qua cánh tay, thiết kế giáp vai lần này rất là đặc biệt. Nó không phải là cái dạng giáp che thông thường, mà giống như là một cái bộ hỗ trợ. Mình thấy có những cái cảm biến. Chi tiết giống như là cái bộ đẩy. Cái vòng màu vàng này có thể thay đổi thành màu xám. Và một cái khiên ở bên ngoài. Phần khiên này chúng ta có thể tháo rời ra. Gắn xuống cánh tay. Như thế này. Tạo hình cánh tay này mình thấy cũng khá là đẹp. Có giáp trắng, vàng và những chi tiết màu nâu. Mẫu này thì chúng ta sẽ có thêm những cái bàn tay thay thế. Mỗi bàn tay sẽ có cử động ở cái ngón cái. Và có khớp cử động riêng cho từng bàn tay luôn. Ở phần thân dưới này sẽ là những cái giáp váy rất là to. Phía trước được làm nhọn và có khả năng bung ra. Thêm hai cái mảnh nhỏ hơn. Ở hai bên cũng có thêm một cái giáp nhỏ ở phía trước cử động được. Cuối cùng là ở phía sau. Mặt bên trong có thêm một lớp. Chi tiết khá là đơn giản thôi. Xuống đến phần chân. Tạo hình, màu sắc, chi tiết mình thấy ở mức tốt. Có những cái chỗ được tách màu ra nè. Thiết kế ở cái phần này có một vài chỗ mình không thích. Anh em xem cái đường nét ngay cái chỗ giáp gối nè. Cảm giác nó hơi thiếu liên kết chỗ này ha. Thêm một chỗ nữa là ở phía sau, ngay cái chỗ khớp kim loại này. Độ hoàn thiện nó chưa tốt, cho nên nhìn nó sẽ hơi khó chịu. Và vì kích thước khá là to cho nên cảm giác nó hơi đơn giản. Nếu như mà sử dụng cái đề canh nước dán vào thì mình nghĩ nó sẽ đẹp hơn. Và với một cái bộ giáp như vậy thì biên độ có bị hạn chế lại hay không? Tiếp theo chúng ta sẽ xem qua phần cử động. Nhờ cái khớp kết nối với thân, phần đầu này có thể cúi xuống khá là tốt. Nhưng mà ngước lên thì ở mức trung bình thôi. Xoay qua hai bên thì anh em nên cẩn thận ngay cái chỗ giáp cổ này. Ở phần thân nó sẽ có hai khớp ở bụng. Đây là cái biên độ gập nè. Khi mà gập, chi tiết phía sau lưng nhìn cũng rất là đã. Khi mà nghiêng qua hai bên, sẽ sử dụng cái khớp ngay phần ngực. Và xoay nhờ cái khớp kết nối với thân dưới. Có cái khớp hỗ trợ cho phần cánh tay. Đưa lên một tí ở phía trước. Dỡ lên xuống. Tinh chỉnh cái giáp vai để tay có thể đưa được cao hơn 90 độ. Nói riêng về cái giáp vai này, cái mảnh giáp ở phía trước và phía sau có thể cử động được. Cái giáp nhọn ở phía trên có thể nâng lên. Đồng thời, cái bộ đẩy ở phía sau sẽ chuyển động cùng một lúc. Phần màu nâu bên trong này khi mà ráp anh em có thể thay đổi thành cái màu xanh nữa. Và cái giáp che ở bên ngoài, chỗ này thì được kết nối bằng một cái bộ khớp, có thể mở rộng ra và thay đổi góc độ. Cái cánh tay có thể xoay.
khớp chỏ với 3 phần. Khi mà gặp thì cũng rất là sát. Chỗ này thì chỉ có cái phần giáp nhỏ ở phía sau nó chuyển động thôi. Thêm một khớp xoay ở phía dưới. Cổ tay cử động được một tí. Cái giáp che. Và khớp kết nối với bàn tay. Chúng ta cùng xem lại cử động của những cái váy ha. Hai cái mảnh giáp ở phía trước có thể mở rộng ra và dở cao lên. Mảnh giáp nhỏ ở bên hông cũng có thể cử động được. Còn đối với cái mảnh giáp lớn, đây là khớp kết nối nè, có thể mở rộng ra. Xoay. Dở lên được. Chỗ này sẽ tạo ra một cái khoảng trống dành chỗ cho cử động ở chân. Còn đây là khớp ở cái váy phía sau. Nói về cử động ở chân, đầu tiên là phần khớp háng có thể hạ xuống được một tí để gia tăng thêm cái biên độ cử động. Cộng thêm cái việc tinh chỉnh cái phần giáp váy này thì phần chân có thể đá được khá là cao. Đá ra được phía sau. Xoạc ngang cũng khá là tốt. Có khớp xoay ở đùi. Khi mà gặp, những cái giáp ở gối này cũng có chuyển động trượt. Biên độ gặp mình thấy cũng tốt nè. Chi tiết ở phía sau bắp chân cũng cử động được. Khi mà phần cổ chân này đưa lên xuống. Cái giáp hai bên. Còn cái giáp ở phía trước kết nối bằng một cái khớp tròn, có thể xoay lắc nhẹ và đưa lên xuống, chừa chỗ cho cử động ở bàn chân. Có thể xoay, lắc và mũi chân. Mình có thử tạo dáng quỳ xuống để anh em cùng đánh giá cái biên độ ở cái mẫu này ha. Tiếp tục là phần vũ khí. Đầu tiên là một cái thanh kiếm với cái lưỡi màu vàng. Phía dưới có một cái viên ngọc màu xanh. Và tay cầm. Chỗ này có thể mở ra để thay đổi hình dạng nè. Tiếp đến là một cái cặp kiếm một lưỡi như thế này. Màu sắc cũng được phối giống với cái thanh kiếm vừa rồi. Chỗ này như giới thiệu thì có thể tách ra, trở thành những cái lưỡi kiếm ngắn hơn và bay xung quanh nhân vật chính. Chúng ta còn được cho thêm những cái thanh trống để có thể mô phỏng lại nè. Hoặc là nếu tháo cái phần tay cầm này ra, kết hợp với thanh kiếm hai lưỡi lúc nãy sẽ trở thành một thanh kiếm lớn hơn, ngầu hơn. Kích thước cũng cao hơn nhân vật chính luôn. Có một cái điểm mà mình nghĩ là lỗi, đó là cái rãnh này dùng để gắn cái tay cầm vũ khí. Nhưng mà khi cầm vào, khoảng cách nó quá gần nhau, cho nên chúng ta sẽ không cho cầm hai tay vào được. Chỉ có cầm được một tay thôi. Thanh kiếm này cũng không có chốt để có thể gắn lên người được. Đó là về nguyên linh hoàng đế. Tiếp theo sẽ nói về linh thú đi kèm. Tiên thiên ứng long. Hình dạng rồng, có thân dài giống như là rồng châu Á, nhưng mà lại có cánh, cũng khá là lạ. Sẽ có 4 cái cánh ở phía trước và 2 cánh nhỏ ở chân sau. Con rồng này cũng có những chi tiết kim loại. Chiều dài tầm khoảng 60 cm. Khi mà lắp ráp thì chúng ta sẽ phải xử lý những chi tiết giống nhau. Anh em nên chuẩn bị tinh thần trước. Màu sắc cũng được phối lại từ cái tông màu của hoàng đế. Màu trắng ở thân, những cái giáp màu vàng, bộ cánh màu xanh và những cái vây trên lưng màu nâu trong suốt. Phần vây này cũng có công dụng che những cái khớp lại. Cái phần mắt của em nó là miếng dán duy nhất ở cái mẫu này. Chi tiết kim loại sẽ nằm ở vị trí 4 cái cánh lớn.
Còn ở phần thân thì được kết nối bằng nhiều khớp, có thể cử động lên xuống và lắc qua được hai bên. Mặc dù là nhiều khớp như vậy nhưng mà mình thấy nó hơi khó điều hướng, cho nên việc tạo dáng nó cũng không thoải mái lắm đâu. 4 cánh tay thì có thiết kế giống nhau và có khớp để có thể cử động được. Và những cái cánh, chúng ta có thể di chuyển nguyên cái phần này, xoay lắc để có thể mở rộng. Và tách ra thành những cái cánh nhỏ hơn. Cái cánh nhỏ ở phía sau cũng có thể xoay lắc được. Ở phần đầu, em nó có thể há miệng ra nè. Phía bên trong giống như là một cái khẩu pháo. Do là kích thước dài và cân nặng cho nên phần phía trên này anh em nên chú ý. Nó sẽ rất là dễ bị ngã khi mà tạo dáng. Đó là riêng về con rồng. Còn để tương tác với hoàng đế thì chúng ta sẽ dùng cái bộ backpack này. Có cái chốt kim loại luôn. Và cử động được. Gạt cái chốt để khóa lại. Tháo những cái cánh này ra. Gắn vào. Hình dạng bây giờ nhìn cũng lung linh hơn rồi. Con rồng bây giờ nhìn nó cũng truyền thống hơn. Ngoài ra còn có thêm một cái giáp thay vào cái phần thân này để gắn nguyên con rồng vào đây. Cái hình dạng này thì mình không có thích lắm. Liên kết nó cũng đơn giản quá. Nhìn giống như là con rồng nó bị dính vào linh nguyên hoàng đế ha. Và cuối cùng, để trưng bày thì chúng ta có một cái chân đế, một cây trống có những tinh chỉnh cơ bản. Những cái lỗ xung quanh sẽ cho thanh trống nhỏ. Và ở giữa này sẽ là một cái hộc, chúng ta sẽ lưu trữ những cái bàn tay thay thế vào đây. Điểm hạn chế mình thấy được là chúng ta chỉ có một cái chân trống thôi, dành cho nhân vật chính hoặc là con rồng. Tất nhiên là chúng ta có thể sử dụng những cây trống phụ để kê được con rồng lên. Nhưng mà với cân nặng và kích thước này thì tinh chỉnh sẽ khá là nhiều. Nói về cân nặng, anh em nên cực kỳ lưu ý khi mà gắn cái con rồng này. Cái chốt chuyển nhỏ này mình thấy nó không được chắc chắn đâu. Sẽ có 3 chốt chuyển cho 3 phần cần gắn lên chân đế. Và cái chốt này nó cũng trơn, cho nên nó sẽ bị nghiêng qua khi mà không cân bằng. Ok, vậy đó là những gì mình thấy được. Sau đây là một vài tổng hợp của mình ha. Đầu tiên là nói về thiết kế. Đây là một cái bộ giáp mình nghĩ là hãng đã cố gắng làm theo phong cách châu Á, khi mà phần giáp được làm giống như là những vị tướng, khác biệt so với những hiệp sĩ châu Âu. Độ chi tiết thì ở mức trung bình, nó không có quá nhiều. Màu sắc thì có vẻ như là do mình không có dán decal cho nên cảm giác nó hơi đơn điệu. Nhưng mà tông màu mang lại cái cảm giác cổ xưa, mình rất là thích cái điều này. Thêm một cái điểm cộng nữa, đó chính là con rồng. Tạo hình khá là đẹp, ngầu, màu sắc cũng hợp với nhân vật chính. Tuy nhiên thì mình thấy hơi tiếc về những cái tương tác. Chỉ đơn giản là gắn bộ cánh vào thôi. Còn cái việc mà có khớp để em nó gắn vào trên lưng thì mình thấy nó không có đẹp. Ngoài ra thì không có thêm điều gì đặc biệt. Cái điểm mà mình nghĩ là có thể cải thiện được đó chính là độ chi tiết trên giáp nè. Kích thước lớn nhưng mà hơi đơn giản. Lỗi ở cái bàn tay cầm vũ khí. Phần chân đế này phải được nâng cấp để hỗ trợ cho cả hai. Và cứng cáp hơn ở những cái cục chuyển. Cuối cùng là về giá thành. Với bản trải nghiệm sớm thì giá sẽ hơi cao. Nhưng mà đối với cái phiên bản thương mại thì đây là một cái mẫu mà anh em có thể trải nghiệm được. Rất là tốt. Ok, đó là những gì mình thấy được. Còn bây giờ thì cảm ơn em đã dành thời gian theo dõi hết video này. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Bye bye.